xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục với Eating Show. Và ngày nay thì chúng ta sẽ trải nghiệm một món trà của Nhật Bản nha các bạn. Cái trà này người ta gọi là trà lúa mạch và hãy xem nó có công dụng là gì, uống nó như thế nào và vị nó ra làm sao. Cái sản phẩm này thì không phải là sản phẩm mới đâu các bạn, bị bóc rồi đây này. Cái này thì mình được người ta cho các bạn, không phải mình mua đâu. Nhưng mà khi mà người ta cho thì mình lại phải tìm hiểu xem nó là cái sản phẩm gì. Rồi, đây chính là một cái trà người ta gọi là trà Seike Katsuha. Đó, để đọc khó vãi trưởng. Đây này, ở đây thì nó có một cái tem nhập khẩu đây, rất là dễ đọc luôn các bạn. Trà lúa mạch Saka, đọc là Seikat cái gì ấy, không biết tôi đọc có đúng không. Gọi là Seikasuha, đọc là Seikasuha đó. Cái trà này thì là đến từ Nhật Bản nhé các bạn. Đây là cái công ty nhập khẩu về, chính là công ty Kato Sango của Việt Nam, nhưng mà công ty tên cũng tiếng Nhật. Cái sản phẩm này thì được sản xuất ở bên Nhật, ở Việt Nam mình chưa làm được cái sản phẩm này. Và cái này thì người ta nhập khẩu Việt Nam để bán thôi. Đó. Nên là công thức của nó sẽ hoàn toàn là theo công thức của Nhật Bản các bạn. Đây các bạn sẽ bốn mặt đều có tiếng Nhật, Kanpi này. Và đây thì cái này theo mình hiểu nó có 52 gói. Đó. Và khi người ta pha ra thì chúng ta sẽ có một cái sản phẩm như này. Đó. Rồi mình sẽ nói qua một chút về cái trà lúa mạch Seikasuha này. Thì cái sản phẩm này thì được sản xuất hoàn toàn từ lúa mạch thiên nhiên. Tất nhiên là với chất lượng rất là cao, vệ sinh an toàn thực phẩm và sản xuất trên dây chuyền hiện đại. Nhật Bản mà, họ rất là hiện đại luôn, nên sẽ giữ được rất nhiều các khoáng chất tốt cho sức khỏe. Và đặc biệt là cái trà này thì nó có cái hàm lượng chất chống oxy hóa cao. Tại vì nó là các hợp chất của chất xơ này, từ lúa mạch này. Ngoài ra thì nó có chất như là ligan, selen, vitamin A, B, C, E, các loại muối kháng canxi, magie và cả kali nữa. Ngoài ra thì trong cái trà lúa mạch Seikasuha này thì nó có tác dụng để giảm cân, đó, ngăn ngừa sỏi mật, nhiễm trùng do vi khuẩn. Cái mùa mà Covid-19 này các bạn dùng cái sản phẩm này thì cũng rất là tốt. Mặc dù nó không chữa được Covid đâu, nhưng mà nó sẽ giúp chúng ta là ngăn ngừa cái nhiễm trùng do vi khuẩn. Đó. Và có cái tác dụng nữa là bảo vệ tế bào và não, rất là tốt. Ngoài ra cái sản phẩm này thì nó có hỗ trợ điều trị cả vô sinh, hạn chế các cái triệu chứng về tim mạch và rối loạn thoái hóa thần kinh. Đặc biệt nhất về cái trà Seikasuha này thì nó là có sản xuất từ cái lúa mạch, nên nó sẽ có hàm lượng chất xơ, và cái chất xơ này nó sẽ giúp là thúc đẩy cái sự chuyển động của ruột thường xuyên và giúp chúng ta sẽ cải thiện được tiêu hóa rất nhiều hơn. Và những cái lợi ích của sức khỏe đối với cái trà này, cái này thì mình hoàn toàn tiếng Nhật mình không hiểu nhá, mình tìm có một số cái tài liệu về cái trà này mình gửi cho các bạn về cái công dụng của cái trà của Nhật Bản này thì nó sẽ có những công dụng gì. Thứ nhất là tốt cho tim mạch này, hệ tiêu hóa này, trung tiêu hóa này, giảm các hiệu chứng của mãn kinh để cho phụ nữ. Và đặc biệt là cái sản phẩm này thì nó dùng được cho cả người già, cả trẻ nhỏ. Đó, già lớn hay bé thì đều có thể dùng được hết, nam hay nữ đều dùng rất là tốt. Và đây là cái trà dạng túi nhé các bạn. Đây là nó dạng túi này, túi lọc. Đó, tí nữa mình sẽ review chi tiết đây một cái túi trà nó như nào. Thì mình nói qua cái công dụng đã. Rồi, và cái trà này thì nó là lúa mạch nguyên chất và nó sẽ không có caffeine, không có calo, đây là không sợ béo, không sợ mất ngủ hay là dị ứng gì cả. Và cái hạt lúa mạch ở trong cái trà này thì người ta sản xuất theo công nghệ người ta rang ở nhiệt độ thấp để nó sẽ làm dậy cái mùi thơm của hạt. Và cái màu khi mà mình ngâm đun ra ấy, thì nó sẽ ra cái màu hơi đậm đậm một chút, mà nó không bị đen như kiểu người ta rang ấy, nó kiểu rang kỹ thuật rất là cao đó, và không bị đắng đó. Và thêm cái đặc điểm mà người ta sản xuất cái trà này nữa, đó là cái trà này dạng túi, nên là sẽ rất là thuận tiện cho chúng qua quá trình chúng ta pha. Nếu mà để ở mình thấy trà ở Việt Nam thì người ta làm ít khi làm dạng túi lắm, trừ một số hãng Lipton, hãng Tông thì cũng không phải là của Việt Nam, mà người ta hay làm thành cái thảo mộc khô. Nhưng mà cái lúa mạch của Nhật Bản họ làm thành dạng túi này, nên là chúng ta pha nó sẽ rất là tiện. Thứ nhất là dễ vệ sinh, các thứ mình dùng xong mình vứt đi nó cũng dễ hơn, và khi sử dụng nó cũng đơn giản hơn đó. Và một cái hết sức đặc biệt của cái trà này nữa,
đó là chúng ta có thể dùng cả nóng cả lạnh được. Đó, tức là mình vừa có thể đun sôi hãm uống bình thường, và thứ hai mình có thể uống bằng cách đổ nước lạnh cũng được. Hoặc là các bạn có thể có cái uống lạnh này thì các bạn có thể đổ vào, mình cho nước lạnh vào nhá, xong mình có thể để trong tủ lạnh để cho khoảng 1-2 tiếng nó ngấm ra thì vẫn có thể dùng được. Hoặc là mình có thể uống nóng bình thường, đun sôi nước xong thả trà vào uống như trà nóng. Đó, và cái đặc điểm nữa nó phù hợp với mọi độ tuổi nên là dùng cho gia đình rất là tốt luôn. Đó, rồi tiện đây thì mình cũng sẽ nói qua về cách sử dụng với cái trà Seiyuka này nhá. Nhiều khi tôi đọc tên sai các ông thông cảm nhé, nó là Senkasuka, tôi nhiều khi đọc sai tại vì nó không ghi tên nhãn hàng đây mà nó lại ghi ở tiết này. Rồi, cái này thì có hạn sử dụng là 18 tháng các bạn. Đó, 18 tháng là gần 1 năm rưỡi. Cách sử dụng này, uống nóng thì chúng ta cho một cái túi này vào 1,5 lít nước và đun sôi trong khoảng từ 3 đến 5 phút và chúng ta ngâm 1 giờ, sau đó có thể bảo quản lạnh để uống nhiều ngày cũng được. Hoặc là cách thứ hai là chúng ta sẽ cho một cái túi này vào 1 lít nước đã đun sôi và chúng ta để trong tủ lạnh khoảng 2 đến 3 tiếng đồng hồ và có thể khi mà trà nó tan ra có thể sử dụng được. Đó, cái túi này chị sẽ có là 52 ml. Đó, một chút thông tin. Và rất may là các bạn hoàn toàn có thể mua được cái sản phẩm này bây giờ ở Việt Nam, không cần phải xách tay các thứ gì. Cái này mình thấy ở trên một cái số sàn thương mại điện tử như là Lazada, Sendor, Shopee, cả Tiki bán cái trà này rất là nhiều. Và giá nó hình như là khoảng 90k đến tầm, nói chung là các shop bán từ 90 đến khoảng 100k một gói này. Nói chung là tùy giá rổ, anh em có thể lựa nhé, xem cái phần nào đánh giá uy tín thì mình có thể mua về sử dụng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ review và uống thử nhé. Rồi nó lại bị chém gió một chút anh em về công dụng. Bây giờ mình sẽ nói về tổng quan này, cái này hoàn toàn về tiếng Nhật thôi. Ở đây thì người ta cũng ghi cách hướng dẫn sử dụng nhưng mà tiếng Nhật thì mình cũng đã nói ở trên rồi. Uống nóng uống lạnh như nào. Còn đây là những cái mà công dụng của nó này, chả biết phải không toàn tiếng Nhật. Đây này, có thể để vào cái lọ này để vào tủ lạnh được không? Đây, còn đây trên này thì nó có cái thêm cái khẩu tiếng Việt đây rất là dễ, chúng các bạn có thể sử dụng luôn này. Ghi rất là rõ luôn, y những gì mình vừa tả đấy, cho 15 lít đun này, sử dụng 18 tháng này. Sản xuất tại Kato Sango nhá. Như vậy thì cái công ty mà nhập khẩu Việt Nam thì nó có chi nhánh luôn ở Việt Nam rồi. Đó. Nhưng mà sản xuất thì vẫn ở bên Nhật. 52 gói. Hình các bạn thì thấy là hình thác nước cây xanh của Nhật Bản rất là đẹp luôn. Và bây giờ mình sẽ lấy thử một gói cho anh em xem nhá. Đây, hạn sử dụng. Hạn sử dụng đây. Cái ngày sản xuất của nó đây, các bạn hạn sử dụng đây. Đến là 15 tháng 2 năm 2021. Như vậy mình còn cái này cũng mới các bạn, mới mua. Không có gì cả. Bên trong các bạn ơi, đây cho bạn xem túi trà chúng ta nó sẽ được bố trí như nào. Cái này người ta uống hết một nửa rồi. Đây cho anh em xem. Đấy, người ta đóng thành lốc 2 gói 1 nhá. Cứ 2 gói 1 này, 2 gói 1 đó. Đấy, trong này còn nhiều lắm. Chắc là các bác uống một nửa cho mình. Chắc là kiểu thấy mình béo phì đó. Rồi. Đây là một gói trà các bạn ơi. Mặc dù là từ lúa mạch nhưng ở bên trong này. Đó, các bạn nhìn thấy không? Mình cũng không nhìn rõ bên trong là như nào đâu. Nó như kiểu là cái lá khô khô gì ấy. Nó là cái lúa mạch người ta rang nữa mà. Nó là trà lúa mạch. Đó. Một gói này thì theo mình biết thì nó khoảng 416g nha các bạn. Tôi thấy ghi là 416g. Đấy đây. Một gói của nó là 416g. Mỗi gói là 8g. Đó. Và 52 gói. Mùi của nó thì cảm nhận đầu tiên của mình, cái này nó có mùi giống như mùi thơm thơm, mùi kiểu cà phê ấy các bạn. Thực ra thì không phải là mùi của cà phê đâu, mà cái này, cái hạt gạo này người ta rang lên nên nó sẽ có mùi rất là thơm và nó có mùi rất là quen thuộc giống như kiểu mùi cà phê rang của Việt Nam. Rất là thơm các bạn. Không biết mùi vị như nào. Rồi bây giờ mình sẽ uống bằng cách đầu tiên là chúng ta sẽ uống thử một gói sôi. Và chúng ta sẽ uống thử một gói là gói lạnh xem uống như thế nào nhá. Rồi. Rồi, gói thứ hai này thì mình sẽ dùng là
nước lọc bình thường nha các bạn. Chúng ta xem nó có uống gia vị gì không. Mình thấy nếu mà các bạn pha với cái nước lạnh này, chúng ta sẽ để khoảng 2 tiếng nhá. 2 tiếng và các bạn hoàn toàn có thể để trong ngăn mát của tủ lạnh. Rồi sau khoảng 5 phút rồi các bạn có thể thấy rằng đây, cái cốc này nó vẫn rất là nóng các bạn. Đây là cái trà nóng này, ở đây trà lạnh này. Các bạn nhìn thấy rằng bên này nó màu nó nhạt hơn đúng không? Nó màu hơi nâu nâu. Còn cái này nó hơi ngả sang đen đen. Thực ra đúng của nó là màu hơi nâu nâu đấy. Đấy, cái này nó nhạt hơn này. Các bạn nhìn thấy cả đáy này. Cái này thì chúng ta sẽ nó đen xì luôn. Đó.